Tôi là một học sinh lớp 12. Ở Việt Nam thì đây là giai đoạn khắc nghiệt nhất trong đời mỗi học sinh. Và chính sự khắc nghiệt này nó sẽ khiến cho những câu hỏi tích tụ qua bao tháng ngày dài sẽ phải bật ra ngoài thành những quan điểm. Và thật là tiếc nếu những quan điểm đó đúng với thực tại mà lại không được nói lên, không được phản ánh. Bởi vì thực tại mà tôi nói đến ở đây là về việc mà tôi và rất nhiều người khác đã, đang, sẽ và vẫn thực hiện hàng ngày. Đó là đi học. Vì vậy tôi rất muốn có sự lắng nghe từ những ai quan tâm tới chuyện học hành và quan tâm tới giáo dục. Bởi với tư cách là một học sinh, tôi thấy những gì mà chúng ta đang gọi là giáo dục đây để lại hậu quả không hề tươi sáng tới bất kỳ thành phần nào của xã hội. Trước hết, không có gì là mới mẻ khi lại than vãn về sự thừa kiến thức trung học phổ thông hiện nay. Để phủ nhận toàn bộ những ý kiến cho rằng đây là lời kêu ca của một kẻ có bằng điểm bết bát thì tôi phải khẳng định luôn, tôi không hề bài trừ hay ghét bỏ một môn học nào cả. Bởi tất cả những kiến thức mà chúng ta đang phải học là những kiến thức mà chúng ta nên biết. Trải qua hàng ngàn năm lịch sử thì đó là một gia tài vô biên và vô giá của loài người. Nếu không nhờ có sự cống hiến và nghiên cứu của những người đi trước, sẽ không bao giờ có được cho chúng ta cuộc sống tân tiến và hiện đại như ngày hôm nay. Và nếu chúng ta chối bỏ nó, những tri thức ấy, có nghĩa là ta tự phủ nhận đi nguồn gốc của mình, ta tự tay bóp chết tương lai của nhân loại. Tuy nhiên, những kiến thức đó nó cần thiết ở mức độ nào đối với mỗi người thì lại là một vấn đề khác. Con người ta sinh ra là khác nhau. Tại sao tất cả lại phải phát triển theo cùng một hướng giống nhau? Đồng ý rằng anh phải biết đọc, biết viết, biết cộng trừ nhân chia, biết rất nhiều thứ, những thứ được gọi là kiến thức phổ thông để làm nền tảng cho mỗi cá nhân trước khi bước vào cuộc sống tự lập. Nhưng có lẽ chăng chúng ta đang quy quá nhiều kiến thức vào hai chữ cơ bản. Nếu có người hỏi tôi kiến thức lớp mấy thì là cơ bản, với tôi lớp nào cũng có những kiến thức cơ bản mà chúng ta cần phải học. Nhưng song hành với chúng lại có quá nhiều thứ chẳng cơ bản và chẳng cần thiết chút nào. Nếu có người hỏi tiếp, thế học đến lớp mấy thì đủ? Lớp 9 là câu trả lời. Nhưng đủ là đủ cái gì? Tại sao lại là lớp 9? Bởi vì tôi tin rằng ở độ tuổi 14-15, nhiều người đã đủ nhận thức được khả năng và xác định được mục tiêu và xứng đáng được lựa chọn lối đi riêng. Có những mục tiêu không cần người theo đuổi để nắm được toàn bộ kiến thức trung học phổ thông hiện nay. Có người muốn làm lập trình viên, người muốn làm đầu bếp nhà hàng, người muốn làm giám đốc ngân hàng, người muốn làm thiết kế thời trang, người muốn làm bộ trưởng bộ giáo dục. Vô vàn các nghề. Đâu phải nghề nào cũng cần biết đến phương trình chuyển động của chất điểm. Và nếu về sau anh làm một kỹ sư vật lý thì liệu có cần phân tích hình tượng nghệ thuật trong một bài văn? Nếu về sau anh làm một nhà văn thì liệu có cần phải dùng đến công thức tính tần số Allen hay là ghi nhớ một loạt danh pháp và phản ứng hóa học của đủ các thể loại angan, anken, ankin, ancol, aldehyd, abc, xyz? Với muốn hiểu biết hèn mọn của mình, tôi không tin rằng có một cái nghề nào cần đến toàn bộ kiến thức trung học phổ thông cả. Giáo viên hay giáo sư cũng chỉ đi theo một vài chuyên môn của mình, kiến thức liên ngành rộng đến đâu còn tùy tâm của anh. Vậy mà học sinh lại phải đáp ứng toàn bộ bài học và bài tập của hơn 10 môn học như vậy hàng tuần là thế nào? Biết nhiều thì cũng tốt thôi, nhưng để làm gì? Làm bài tập, bài kiểm tra, bài thi. Thi đỗ rồi thì làm gì với chúng nữa? Nếu không làm được cái gì có ích cho bản thân thì cuối cùng anh học để làm gì? Đánh giá nhau không quan trọng ở việc anh biết được bao nhiêu, mà là anh làm được bao nhiêu với những gì anh biết. Học về thuyết lượng từ ánh sáng mà không móc được cái bóng đèn thì học làm gì? Học về phương pháp lại phân tích quy luật di chuyển mà trồng cái cây không lớn nổi thì học làm gì? Kiến thức nó chỉ có ích khi được áp dụng thực tiễn, dù là lao động trí óc hay lao động chân tay. Học phải đi đôi với hành. Có hành thì mới có hứng. Không đủ điều kiện để hành mà cứ phải học thì chỉ có hại. Học phải có mục đích. Mỗi bài học phải tỏ rõ được vai trò của nó đối với cuộc sống của 100% học sinh. Và cho đến giờ tôi không nhớ có lần nào giáo viên có thể đề cập được cái mục đích thực dụng của tiết học hôm đó trước khi đi ngay vào bài giảng. Không thì nói là hãy cứ học đi, và chưa đủ trưởng thành nên phải học tiếp thì mới chọn được con đường cho mình. Nếu coi đây là một giai đoạn để thích nghi và chọn lựa cho tương lai thì tại sao tất cả điểm số nó cứ là một gánh nặng do phụ huynh và thầy cô luôn đòi hỏi phải được cân bằng giữa tất cả các môn như thế? Kiến thức sách giáo khoa thì toàn lý thuyết, thiếu tính thực tiễn, nhiều chỗ mang tính hàn lâm đem đi dạy cho số đông học sinh mà đâu phải ai cũng có đủ năng lực, điều kiện và niềm yêu thích.
quỹ thời gian thì không đủ. Nhiều bạn trẻ thì thức thâu đêm để học bài, như thế thì chỉ có tổn thọ chứ chẳng được cái lợi lộc gì. Giáo viên nào mà thông cảm thì lại dạy cho có hình thức. Học sinh thấy thế cũng thiếu tôn trọng môn học và gián tiếp bị ảnh hưởng cái tinh thần đối phó trong công việc. Làm như thế mà mong có được một tương lai sáng lạng, rất là thê thảm. Ai cũng phải thừa nhận rằng trong một cộng đồng cần có người giỏi ở lĩnh vực này, người khá ở lĩnh vực kia. Trong một cộng đồng mỗi người làm tốt chuyên môn của mình và chúng ta cộng cho nhau để tất cả lĩnh vực ngành nghề được phát triển đồng đều một cách tốt nhất. Không cần đến một thế hệ toàn những con người được đào tạo bài bản tất cả kiến thức về lượng giác, tích phân, đủ các loại định luật, đủ các loại chất, đủ các loại tác phẩm văn học. Rồi đến khi hỏi thì nhiều người vẫn không biết được mình sẽ làm công việc gì, mong muốn đạt được điều gì, mục đích sống trên đời là để làm gì. Rồi đến khi vào đại học thì tùy những trường khác nhau mà những kiến thức khác nhau, thứ mà ta đã bỏ 3 năm trời ra để nhồi nhét, nó dần trở nên vô dụng, sau đó sẽ bị lãng quên. Vì sao quên? Có phải vì chẳng bao giờ dùng đến? Không, không bao giờ dùng đến nhưng học để biết thì vẫn nhớ được. Thế có phải vì vượt quá dung lượng bộ nhớ cho phép nên nó tự đào thải? Cũng không. Một khi ta đã muốn nhớ thì không bao giờ bị đào thải. Quên bởi vì đa phần chúng ta không học để mở mang hiểu biết cho bản thân mình. Ngay từ khi bước chân vào lớp 1, chúng ta đã lao theo cuộc đua của những điểm số, thành tích, danh hiệu và xếp hạng. 12 năm học là 12 năm chạy đua với các kỳ thi và kiểm tra. Kiểm tra miệng 15 phút, 45 phút học kỳ 1, học kỳ 2, thi tốt nghiệp, thi chuyển cấp, thi vào, thi ra, thi lên, thi xuống. Cái mục đích cao cả của việc học là để trang bị cho con người ta năng lực sống, năng lực tự học để có thể tự học tập và nghiên cứu cả đời. Thì bây giờ nó đã biến dạng thành một mục tiêu khác. Học để thi. Chúng ta đang học để thi, học để kiểm tra. Học là vì đơn giản ai cũng làm như thế, để không bị tách rời khỏi số đông, làm theo số đông để cảm thấy mình được an toàn. Học để có được một cái bằng, để người ta nhìn mình với một con mắt bao dung hơn. Hay nói cách khác, học để đối phó với cuộc đời này mà không hề có một niềm đam mê. Người ta bảo học gì học đấy, làm thế nào làm thế đấy, nay kiểm tra môn này, mai kiểm tra môn kia, rồi cắm đầu vào một đối phó. Đó là lối học thụ động. Tư duy thụ động thì chỉ có làm nô lệ mà thôi. Trong khi chúng ta theo cái cách mà người ta vẫn hay gọi là những chủ nhân tương lai của đất nước. Chính cách giáo dục này đã tạo tiền đề cho tính đối phó được hình thành và phát triển nên thói quen trong cả lối suy nghĩ lẫn hành động. Trước tiên phải nói thế nào là đối phó. Đối phó là biểu hiện đặc trưng điển hình của sự bị động. Nó thể hiện vị thế bị động của cá thể trước các tác nhân không mong muốn. Sự đối phó sẽ xuất hiện khi người ta cảm thấy hay lường trước được một nguy cơ đang hoặc sẽ gây ảnh hưởng xấu tới mình. Và đương nhiên nó tồn tại hai mặt là có ích và có hại. Khi nó giúp ta sinh tồn, chống chọi và chiến đấu với các mối đe dọa ở nhiều mặt, thì kết quả cuối cùng mà nó mang lại sẽ cải thiện cuộc sống của ta, thì đó là có ích. Nhưng nó sẽ là có hại khi trở thành bản chất, trở thành người bạn đời chung thủy trong lối sống. Nó biến ta thành kẻ bị động trước mọi vấn đề của xã hội. Mà nếu không nhận thức được rõ thì rất dễ bị nó chi phối. Có lẽ ai cũng biết rằng cái cách mà chúng ta đang học ở trường đấy thôi cũng chỉ là đối phó. Ở đây tôi không nói đến việc mang phao vào trước mỗi giờ kiểm tra, bởi vì đó là điều hiển nhiên tất yếu. Điều tôi muốn hỏi những ai là học sinh đó là nếu sáng ngày mai không kiểm tra thì tối nay bạn có mở sách ra để học không? Nếu mai được nghỉ và ngày kia cũng chẳng kiểm tra môn gì thì bạn có mở sách ra để đọc không? Nếu không có bất kỳ khái niệm nào về thi cử, bạn có mở sách ra để làm giàu cho bản thân mình không? Nếu có thì rất tốt, và cuộc đời này cần đến những con người như bạn. Còn nếu không thì bạn cũng giống như tôi, và tuyệt đại đa số đều học để đối phó với các kỳ thi. Chúng ta tự tạo điều kiện cho tính đối phó được, ký sinh trong nhân cách, trong lối sống của mình như một cơn mưa rồng thấm lâu, và nếu bị cảm nặng thì có lẽ cả đời làm gì cũng sẽ chỉ hời hợt cho qua, không bao giờ toàn tâm nghiêm túc với công việc được giao. Có rất nhiều biểu hiện từ nhỏ đến lớn trong đời sống hàng ngày mà nếu hiểu rõ bản thân ta đều có thể nhận ra. Thật đáng sợ đến một ngày kia ta lại đối phó với chính cái lĩnh vực mà mình đã từng đam mê, đã từng yêu thích. Nhưng xét cho cùng thì biết làm sao được. Đó là hệ quả tất yếu của những kỳ kiểm tra liên miên cộng với đống kiến thức nặng nề, và đặc biệt là những đòi hỏi với điểm số thành tích đến từ cả gia đình và nhà trường. Nhìn mặt ai cũng sáng sủa thế thôi, nhưng thực sự giáo dục đã biến phần nhiều học sinh trở thành những con lừa lười biếng và dối trá, phải đánh, phải thúc, phải ép nó mới chịu đi. Sẽ thế nào điều đó cũng là viễn cảnh của những con người sẽ phục vụ cho đất nước trong tương lai. Vì khi đó chúng ta không đối phó với giáo viên, với nội quy, mà chúng ta đối phó với tất cả mọi thứ. Người ta vẫn hay nói là học thì ấm vào thân, không thể phủ nhận câu này. Thậm chí tính xác đáng của nó còn được thể hiện trong từng từ ngữ, đặc biệt là từ ấm.
không những là một nghệ thuật tu từ, nó còn chỉ ra một cảm giác có thực. Có những lúc sau một thời gian dài tụt dốc, bắt đầu lo lắng, bạn mới chuyên tâm hơn vào cái môn mà bạn không thích vì bạn sợ bị trượt. Và đến lúc mà bạn giải được một cái bài toán cách đây mấy ngày, bạn đọc còn không hiểu được đề bài, thì bỗng nhiên có một cảm giác nào đó nó vui vui, có thể gọi là ấm áp, nó lan tỏa khắp cơ thể. Bạn cảm thấy thoải mái với môn học này hơn, với những ý niệm về sự đáng ghét của nó có lẽ là không còn. Thay vào đó bạn khoái chí với bản thân mình khi mỗi lúc lại làm được thêm nhiều bài tập. Nhưng rốt cục thì cái cảm giác ấm áp ấy nó xuất phát từ đâu? Nguồn gốc sâu xa của nó là vì bạn đã cảm thấy mình được an toàn trước mỗi bài kiểm tra, mỗi kỳ thi. Nó khác với sự hưng phấn mà chúng ta có được khi đánh được một bản nhạc yêu thích trên cây đàn của mình sau một thời gian dài luyện tập. Cái cảm giác ấm áp này nó chỉ giống như ta vừa dựng được một túp lửa bé con để bảo bọc cho mình khỏi sự khắc nghiệt trên cái hòn đảo ta cái cay cái đắng. Thế thì đó là gì nếu không phải là biểu hiện khác của sự đối phó? Trừ khi môn học đó đã trở thành một trong những niềm đam mê yêu thích của bạn. Có lẽ nhiều người không còn để ý rõ được sự khác biệt của cảm giác đạt được điều mình muốn đạt được so với cảm giác của việc làm được điều người ta muốn mình phải làm được. Thế nên nhiều khi chúng ta vẫn cứ làm việc mà quên đặt ra những câu hỏi. Có những người bằng lòng với sự đều đặn ấy đến mức chỉ lo ăn học để kiểm tra mà không hề nghĩ đến công việc cho tương lai. Có những người đi trước đã vượt qua các kỳ thi cũng không hề ngoảnh lại nhìn để trả lời một cách thỏa đáng với những tích cực, những hạn chế cũng như sự cần thiết của những kiến thức ấy đối với cuộc đời họ. Và hậu thế lại mãi mãi tiếp nối con đường như vậy. Tôi lại muốn đặt ra một câu hỏi: thi cử là cái gì mà con người ta lại phải đối phó với nó? Trong tình huống buộc phải đối mặt thì chúng ta đối phó. Thi cử có phải là bắt buộc? Có. Không thi thì làm sao có điểm? Làm sao có bằng? Làm sao được vào trường, ra trường? Không thi thì làm sao được thi tiếp? Bản chất của một cuộc thi là để tìm ra ai là người chiến thắng, là sự tranh đua với những con người có chung một niềm đam mê, một niềm quan tâm, mong muốn được thể hiện bản thân và một khát khao được về đích với vị trí thứ nhất. Còn thi cử trong học hành hiện nay là để xem ai là người có thể vuốt mồ hôi mà thở phào nhẹ nhõm. Một đằng hoàn toàn chủ động, một đằng gần như bị động. Định nghĩa về giáo dục có phải là đẩy con em vào thế bị động và tạo sự căng thẳng mệt mỏi trong mỗi ngày thi, mỗi ngày lên lớp? Thay vì cái ảo tưởng là mỗi khi giáo viên giảng bài, học sinh hào hứng giơ tay đóng góp, thì thực tế học sinh chỉ sung sướng khi được thông báo nghỉ học. Người ta hào hứng chờ đợi để tham gia các cuộc thi khác bao nhiêu, thì học sinh lại phát ớn trước mỗi kỳ thi bắt đầu bấy nhiêu. Tại sao chúng ta lại sợ nó như vậy? Điểm số chính là nguyên nhân. Điểm số là một khái niệm đầy bất cập. Trước hết ta tạm chấp nhận nó như một chiếc thước minh bạch và sáng suốt để đo cái bằng trình độ con người. Tạm chấp nhận nó đại diện cho lý tính. Tài giỏi thì điểm cao, dốt nát thì điểm thấp, trắng đen rạch ròi. Nhưng không, để phủ nhận cho chính cái lý tính đó, thì hiện nay thì thậm chí từ trước đến nay điểm số luôn dính dáng phần nào tới cảm tính. Nó có thể được nâng lên nâng xuống, được trừ 1, được cộng 2. Nó có thể trở thành công cụ để người ta bày tỏ tình thương, để thể hiện lòng từ bi, chiếu cố, hay thậm chí để đem ra dọa nhau. Rồi thì điểm cao cũng có thể được đạt được bằng gian lận mà thôi. Vậy thì chiếc thước này đã mất đi tính chất thứ nhất của nó, đó là minh bạch. Và chúng ta đều biết rằng chỉ số IQ chỉ là một phần nhỏ để nói đến trình độ của một cá nhân. Bên cạnh đó một bài kiểm tra luôn phụ thuộc vào tâm trạng tức thời và vốn hiểu biết tức thời của người chấm điểm. Vậy thì cớ gì mà điểm số còn giữ được tính chất sáng suốt của nó? Thêm nữa, điểm số bản thân nó đã là một công cụ để phân loại con người, hiển nhiên sẽ phát sinh sự bất bình đẳng, sự tự phụ và sự tự ti, sự tĩnh nạnh và cạnh khoe. Và đó là điều không đáng có ở bất kỳ đâu, đặc biệt là bậc tiểu học. Tóm lại là nó không minh bạch, không sáng suốt, nó chẳng có gì tốt đẹp. Chúng ta cuống cả lên để chạy theo một thứ giá trị hão mà tưởng rằng đang khẳng định bản thân mình. Mà nếu lúc nào cũng lan tan hơn thua ba cái điểm cao thấp như vậy, thì có lẽ cuộc sống cũng chỉ luẩn quẩn trong những thứ đơn điệu và vô vị đến thế mà thôi. Bệnh thành tích từ đâu mà ra? Sẽ không có bệnh thành tích khi người ta không biến bằng cấp thành tiêu chuẩn để quy chế để xét tuyển. Và muốn chọn không còn làm như vậy, bắt buộc ta phải cắt bỏ cái gốc, cái rễ, nghĩa là cắt bỏ thành tích. Muốn cai nghiện đương nhiên phải ngừng cung cấp thuốc cho con nghiện. Người ta đang đánh giá nhau chủ yếu qua bằng cấp mà không đánh giá vào chính năng lực. Đó không chỉ là tâm lý chung mà còn trở thành quy định chính thức ở nhiều nơi. Vậy thì nhân đây tôi cũng nói luôn, xét cho một chuyên môn, một ngành nghề hay một cơ quan, chỉ có những thằng ngu mới không biết thằng nào là thằng giỏi. Một người tài giỏi khi đứng ở vị trí lãnh đạo sẽ biết dùng óc quan sát và năng lực của chính bản thân để đánh giá năng lực người khác. Còn một thằng ngu sẽ phải dựa dẫm vào những địa vị bằng cấp học hàm để mà tuyển dụng nhau.
Vậy thì chúng ta còn tiếp tay cho những thằng ngu làm cái gì? Hay chúng ta lại muốn tiếp tay cho những thằng tham ô hối lộ? Không muốn có bạn thành tích, ta phải cắt bỏ thành tích. Với tư tưởng đó, xét trong phạm vi nhà trường, thành tích chính là điểm số. Đừng tạo ra những điểm số. Đi học mà không có điểm đương nhiên nghe có vẻ điên rồ. Nếu không dựa vào điểm thì lấy gì làm chỉ tiêu đánh giá? Với tôi điểm số có cũng được, nhưng đừng quan trọng hóa nó. Điểm số thực chất chỉ là kết quả của một bài kiểm tra, mà ở trường ngoại môn thể dục thì một bài kiểm tra được định nghĩa là tập hợp của những câu hỏi có tính hệ thống. Những câu hỏi này đặt ra luôn có sẵn các đáp án, các câu trả lời cố định để tính điểm. Người nào trả lời đúng vào cái đã có sẵn thì được điểm, không trả lời đúng vào cái đã có sẵn không điểm. Như vậy rõ ràng điểm số chỉ thể hiện năng lực ghi nhớ những thứ đã được học, mà không thể nói lên được những năng lực khác. Thậm chí cũng không thể kiểm chứng được anh có hiểu những gì mà anh nhớ hay không. Và vì điểm số mà người ta sẽ tìm mọi cách nhanh nhất giúp cho họ điền được câu trả lời có sẵn vào bài kiểm tra, bao gồm các hình thức học tủ học vẹt và gian lận. Làm như này không hề mang lại tính nghiên cứu và sáng tạo. Nó đã và đang xảy ra ở hầu hết các môn trong trường ở các thái cực khác nhau. Thậm chí những môn khoa học tự nhiên tưởng như đòi hỏi tư duy logic rất cao, nhưng cũng đã trở thành môn học thuộc lòng các công thức để mà áp dụng vào giải bài tập. Bây giờ anh không muốn học để thi, anh không muốn học thuộc bảng quy tắc lượng giác, rồi anh không làm được bài tập, cuối cùng anh bị đánh giá yếu kém về tư duy. Thế thì quá mỉa mai, không đời nào tôi ủng hộ. Một khi đã có điểm, người ta sẽ chỉ học vì điểm. Hãy để cuộc đời cho điểm mỗi cá nhân, nâng tất cả lên cao rồi sẽ biết ai là người có đôi cánh. Năng lực thì rất đa dạng, trong xã hội có bao nhiêu hoạt động thì có bấy nhiêu loại năng lực. Vì vậy nói một cách chung nhất, muốn đánh giá hãy nhìn vào sự tồn tại của cá nhân đó và những ảnh hưởng của sự tồn tại ấy tới xã hội và môi trường xung quanh. Những cái ảnh hưởng đó là gì? Là công việc, là mọi hình thức tác động họ lên đời sống xung quanh thông qua quá trình sinh hoạt cá nhân và tương tác với tập thể, là giá trị của những sản phẩm họ tạo ra ở mọi lĩnh vực, từ vật thể cho tới phi vật thể. Sản phẩm có ảnh hưởng càng lớn thì giá trị càng cao, không có ảnh hưởng là đồ vô dụng. Để trở thành một cá nhân có giá trị và có ích cho cộng đồng, anh phải tạo ra các sản phẩm có giá trị, mà những thứ có tầm ảnh hưởng lại không bao giờ là thứ có sẵn bày ra đấy như những đáp án trong bài kiểm tra. Con người ta khác cỗ máy ở chỗ nào? Chúng ta lập trình cho một phần mềm toán học thì chiếc máy tính này có thể tính được mọi phép tính nằm trong phạm vi nó được khoanh vùng. Ta đưa vào càng nhiều khái niệm toán học, càng nhiều phương pháp giải cho phần mềm thì phạm vi hoạt động của nó càng rộng lớn. Nhưng đến phút cuối cùng nó vẫn chỉ là một chiếc máy tính không hơn không kém, một công cụ lao động nô lệ cho con người. Đâu là sự khác biệt giữa một con người tự do và một cái máy nô lệ? Đó chính là khả năng đi tìm tòi khám phá những thứ mới này mà không đợi ai viết ra cho mình. Thế mà thật là kỳ lạ, từ khi nào mà những con số này nó lại quyết định cuộc đời tôi? Tôi không chọn học những thứ đó, tôi không có nhu cầu đạt điểm cao ở những thứ đó, và rõ ràng là tôi đủ sáng suốt để nhận thấy sự vô bổ của nó tác động đến vốn thời gian của mình như thế nào. Tôi muốn bước đi trên một xa lộ, tại sao lại cứ lỗi tôi vào chạy trong các con ngõ nhỏ để rồi phải vòng vèo mãi mới quay trở lại đường cái, khi lỗi đã mòn và gót ra giàn luôn? Sẽ có những người nộp số tấm gương học tập ra để mà nói người ta làm được thì không có lý gì chúng mày không làm được. Thứ nhất, những người làm được điều đó là số ít. Chúng ta không thể lấy số ít ra bắt số nhiều làm theo, không thể lấy cái cá biệt đem áp dụng cho toàn thể với con người ta là sinh ra khác nhau, mục tiêu phấn đấu cũng khác nhau. Thứ hai, sự cố gắng đó thường có ở những con người tự nhận thấy rằng đó là lối thoát duy nhất để giúp cho vượt qua hoàn cảnh hiện tại mà họ không muốn sống mãi với nó. Thế còn nếu trước mặt đang là cái màn hình máy tính thì rõ ràng là có nhiều hơn một sự lựa chọn trong tay, và thật là vô lý khi chúng ta phải tốn thời gian vào việc vô ích. Thứ ba, không phải chúng ta không làm được, chúng ta đều có thể làm được như những tấm gương kia, bởi khả năng của con người là vô hạn. Thậm chí rơi vào hoàn cảnh càng nghèo khó khăn thì con người ta càng làm được những kỳ tích phi thường, lịch sử và khoa học đã chứng minh điều đó. Đúng là không có lý gì mà chúng ta lại không làm được, nhưng vì cái lý gì mà chúng ta lại phải làm cho bằng được. Học với cái kiểu này thì điểm cao cũng đâu có chứng minh được cái gì với thiên hạ. Ba cái điểm số và thành tích học tập sẽ chẳng bao giờ có thể nói lên được bộ não của một con người. Không nói đến chuyện anh có gian lận hay không, nhưng giả sử với một người được điểm 9 toán bằng thực lực đi, khi hỏi bản chất của đạo hàm là gì, chưa chắc đã trả lời được, trong khi vẫn làm bài khảo sát hàm số nhanh như trước. Đó là thực trạng, đó là phần lớn. Bởi vì học để thi nên giáo dục chỉ tạo ra những cái đầu chỉ biết làm theo những gì người ta cho mà không cần hiểu. Đó là những con người chỉ biết tính theo những công thức có sẵn được học để làm cho xong bài tập mà không bao giờ có thể trở thành người tìm được ra công thức. Nó thụ động là thế, nó thiếu chủ động là thế. Đó là vì sao tiến sĩ Phạm Anh Tuấn nói với lối dạy áp đặt, nhồi sọ, học vẹt, học suông thì trong trường hợp tốt nhất cũng
chỉ có thể cung ứng cho xã hội những cá nhân giỏi chuyên môn thật đấy, sao mang tư cách của kẻ nô lệ. Giáo dục phải đem lại cho con người ta năng lực tự học, tự nghiên cứu, không phải đem lại một mớ kiến thức và đống đề luyện để mà đi thi. Thực chất người làm giáo dục cũng chỉ muốn thế hệ nối tiếp có được một vốn kiến thức vững vàng sâu rộng để đóng góp được thật nhiều cho đất nước, từ lĩnh vực kinh tế chính trị cho đến khoa học kỹ thuật nghệ thuật. Nhưng có lẽ cũng chính vì thế mà nó phát sinh ra tâm lý thừa còn hơn thiếu ở người viết sách chăng? Có lẽ chúng ta muốn học sinh sở hữu kiến thức một cách toàn diện nhất có thể qua những quyển sách giáo khoa. Thừa thì đương nhiên là tốt hơn thiếu, và kiến thức thì nó luôn thú vị theo nhiều cách. Nhưng chúng ta lại quên mất một điều rằng phần thừa hãy để dành cho người có hứng thú, có đam mê, khuyến khích thái độ ham tìm tòi học hỏi một cách tự giác. Từ thiếu cho đến thừa phải có một nút ở giữa dành cho tất cả mọi người, một cái ngưỡng thực sự là cơ bản, bao gồm những kiến thức, những kỹ năng, lối sống mà ai cũng cần phải nắm vững trong cuộc sống này, bất kể anh chọn con đường nào để đi. Cơ bản không có nghĩa là 1+1=2. Kết thúc một chương trình học cơ bản cũng phải đồng nghĩa với việc anh chứng minh được anh là người văn minh, có văn hóa. Mà học hết lớp 12 hiện nay ra ngoài đường chưa chắc đã được gọi là có văn hóa đâu, tuy rằng người ta vẫn quan niệm học ở trường học văn hóa. Và cơ bản cũng là phải học chắc kiến thức cơ bản, chứ không phải là học những kiến thức không cơ bản một cách không đến nơi đến chốn. Học bao nhiêu tác phẩm văn học đỉnh cao rồi mà thỉnh thoảng vẫn thấy có người phải chữa lỗi chính tả rất ấu trĩ. Cái móng không chắc thì làm sao xây được nhà, cuối cùng chẳng có cái gì ra rồi. Nó thực sự là mâu thuẫn khi rất nhiều kiến thức mang tính hàn lâm lại đem đi kiểm tra học sinh một cách bắt buộc. Chính cái sự bắt buộc này nó khiến cho vẻ đẹp của tri thức trở nên xấu đi trong mắt rất nhiều người. Tôi sợ học toán, tôi ghét học văn, tôi không thích các môn tự nhiên, tôi chẳng ưa các môn xã hội. Các nhà văn nhà thơ quá cố nếu bây giờ còn sống hẳn thì thật xót xa khi thấy chính những đứa con tinh thần của mình chỉ vì rơi vào lối giáo dục gượng ép đã vô tình đẩy học sinh ra xa của văn trường như thế nào. Tự tay chúng ta dập tắt tinh thần hiếu học và khiến học sinh quay lưng với tri thức. Và như vậy học rất nhiều nhưng cuối cùng chẳng mấy ai thích học. Và như vậy thay vì cái ảo tưởng là nhân dân càng ngày càng chăm học thì nhân dân càng ngày càng lười học. Chúng ta bắt học sinh học tất cả, nếu không thi trượt sẽ không có bằng. Vai trò và sức mạnh của bằng cấp trong xã hội hiện nay là nguyên nhân khiến người ta học để thi. Kiến thức nặng nề là nguyên nhân khiến người ta phải đối phó. Có người nói quá trình thi cử là một thử thách giúp anh rèn luyện ý chí nghị lực vượt qua khó khăn để trở thành người có ích cho gia đình của xã hội. Nhầm to, thử thách nghĩa là phải chịu khó, chịu khổ. Học mà còn thấy khổ thì cái gì mới là không khổ? Người ta đi học là để giải quyết nỗi khổ, không phải để rước nó vào thân. Chúng ta hoàn toàn nhầm khi nhắc đi nhắc lại câu là phải chịu khó học. Tại sao lại phải chịu khó? Con người ta khi học phải thấy sướng, phải thấy thích học như được tiếp thu tinh hoa bí kíp. Người ta phải thấy hạnh phúc khi được chiếm lĩnh tri thức. Ai còn nhớ cảm giác ngày bé chúng ta hào hứng vô và phấn khởi như thế nào khi được cầm trên tay những quyển sách, quyển truyện mà bố mẹ mang về sau mỗi giờ đi làm. Càng lớn dần lên thì cái niềm ham thích tìm tòi hiểu biết nó lại mai một dần xuống chỉ vì đi học. Hơn nữa một kỳ thi sẽ là rèn luyện ý chí nghị lực ở người có đam mê, còn ở người không có đam mê sẽ là rèn luyện khả năng học thuộc lòng, học tủ và sự luồn lách dối trá. Cạnh tranh lành mạnh là chuyện phù phiếm, đã là cạnh tranh không bao giờ có chuyện lành mạnh, nhất là khi chúng quá đông. Chính những kỳ thi có phần chặn lối tương lai, ai có thể cố bằng mọi cách để mà vượt qua. Tuy rằng một kỳ thi không nhiều thì ít cũng cho thấy được một cái gì đó của người đi thi, nhưng cái nội dung thi mới là quan trọng. Thì những thứ vô bổ thì tốt nhất nên bỏ đi, vì ở đây tôi dùng từ hại não. Và cũng chính vì cái sự nhọc nhằn này mà nhiều người coi việc đỗ đại học là cái đích của cuộc đời. Và đến khi đạt được rồi thì bắt đầu buông thả, coi như một sự trả đũa cho 12 năm gò lưng cho bò vô tội vạ. Chính chúng ta tự dồn mình vào thế bị động và hành vi đối phó, dối trá và sự lười biếng. Tất cả đều là để hướng đến một tương lai tốt đẹp. Nhưng hãy mở to mắt ra mà nhìn thấy cái nền giáo dục nát bét dưới chân. Nhân cách giá trị của một con người có thể nói được cấu thành bởi hai yếu tố: tri thức và đạo đức. Nhà trường phải là cái nôi trau dồi và bồi dưỡng cả tri thức lẫn đạo đức cho học sinh. Bàn về đạo đức, thực sự không thể đổ hết lỗi cho gia đình khi một đứa trẻ tỏ ra vô lễ, bởi trẻ em không có quyền chọn cha mẹ, may thì được nhờ rủi thì đành chịu. Cha mẹ không tốt không dạy được con, nhà trường phải là nơi làm điều đó. Trong gia đình, những thứ tình cảm tự nhiên như tình mẫu tử, tình phụ tử ta đều có thể tìm thấy được ở động vật bậc thấp. Nhà trường phải là nơi giúp cho trẻ em được thành người. Đạo đức rất quan trọng. Nếu như tri thức là một cỗ xe thì đạo đức là cái vô lăng. Nếu như tri thức là chiến mã thì đạo đức là dây cương. Với đạo đức, tri thức sẽ được hướng thiện.
Một người không có tri thức cùng lắm là gây hại một cách vô ý. Một người không có đạo đức thì cố ý hại người khác, thì tạt axit, thì tấn công bằng bom nguyên tử. Nền tảng đạo đức được hình thành từ rất sớm, từ những năm tháng đầu đời, và có khuynh hướng trở thành bản chất cố định, khó thay đổi. Chính vì vậy giáo dục cho học sinh về mặt đạo đức có tầm quan trọng quyết định số phận của một con người. Nhà trường có 1000 học sinh quyết định 1000 số phận, và những số phận cá nhân sẽ quyết định số phận của một dân tộc. Một đứa trẻ hư chỉ chứng tỏ rằng nhà trường đã thất bại, mà nhà trường thất bại thì cả dân tộc thất bại. Việt Nam đứng thứ 13 trong số những nước vô cảm nhất thế giới. Tôi không quan tâm đến những lời ngụy biện để phủ nhận con số đó, để một thực tế là văn hóa đạo đức đã xuống cấp đến mức nào thì cũng chẳng cần kể ra và chẳng thể kể hết. Chúng ta vẫn ra sức hô hào báo chí đủ các kiểu nhưng hầu như không đem lại một kết quả gì ra hồn. Tất cả đều có nguyên nhân khởi phát từ giáo dục. Bắt đầu mỗi năm học mới luôn có một cái bảng mà giáo viên đọc cho học sinh chép vào vở, đó là bảng nội quy nhà trường. Nội quy nhà trường thì luôn có mối quan hệ với các chuẩn mực văn hóa cơ bản như là giữ gìn vệ sinh chung, nhưng thực sự không nhiều người làm được điều đó, bởi mối quan tâm hàng đầu của người đi dạy và người đi học vẫn là điểm số. Mặt khác, nội quy thuộc về luật pháp. Luật pháp phải đứng đằng sau đạo đức. Khi nào đạo đức không thể cứu vớt được nữa thì luật pháp mới can thiệp. Chúng ta lại cứ thích kỷ luật và cấm đoán nhiều hơn là cảm hóa. Nhìn thẳng vào mà nói, môn giáo dục công dân từ lâu đã trở thành một trong những môn kém được coi trọng nhất trong bảng điểm, cùng với những môn như mỹ thuật, âm nhạc, thể dục, tin học, công nghệ, quân sự. Việc học nó chỉ mang tính hình thức và đối phó. Tôi nói như vậy không phải ủng hộ môn này sẽ trở thành môn trọng tâm để mà chúng ta thi đua nhau, và như vậy sẽ chỉ khiến cho học sinh phải khổ thêm. Điều quan trọng cần nhìn rõ là có học chăm như thế nào đi chăng nữa cũng không bao giờ là đủ. Bởi vì mặc dù đạo đức là thứ cũng được lý luận và ghi chép trong sách, trong vở như bao nhiêu tri thức khác, nhưng cách học lại hoàn toàn không giống nhau. Nếu như tri thức được đọc hiểu và thực hành qua lý trí thì đạo đức chỉ có thể cảm nhận và biểu lộ qua trái tim. Để hình thành một con người đạo đức không thể chỉ bằng việc bắt người ta ngồi đọc AI những cái đạo lý, những phần ghi nhớ cuối bài, không thể hiểu qua lý thuyết suông hay điểm 10 phẩy trung bình môn. Tất cả những thứ đó không hề có liên quan đến tiêu chí đạo đức trong con người ta, mà chỉ có nguy cơ biến họ thành những kẻ đạo đức giả. Trong suy nghĩ của đại bộ phận hiện nay thì đầu tiên là tiền đâu, sống vì lợi ích bản thân, trục lợi bất kể ảnh hưởng tới người khác. Giữa cái xã hội đầy lý tính này thì đạo đức là thứ gì đó thật là mơ hồ và xa xỉ. Khi ta cho đi một thứ, lý trí sẽ bảo ta là liệu có nên không? Liệu ta có được nhận lại, được trả ơn điều gì không? Ta không tin rằng khi làm một việc tốt sẽ đem lại niềm vui và sự thanh thản trong tâm hồn. Về lý thuyết thì luôn là mơ hồ. Chỉ có sự trải nghiệm mới thực sự khiến ta hiểu đạo đức là gì. Vậy thì trách nhiệm cao cả của người giáo viên là phải tìm được ra con đường dẫn đến trái tim của học sinh, để khơi gợi lên tình thương yêu giữa con người với con người, giữa con người với vạn vật. Và thực sự là có nhiều hơn một con đường như thế. Mấu chốt không phải ở môn giáo dục công dân hay môn đạo đức, mà ở các môn như văn học, lịch sử và các môn nghệ thuật khác, cũng là để nuôi dưỡng tâm hồn. Nhưng chúng ta không làm được, bởi vì chưa có cảm tình gì với tác phẩm, với tác giả đã phải miễn cưỡng học thuộc lòng tiểu sử và năm sinh năm mất của người ta, thậm chí là cả một bài dài. Các giá trị nhân văn nhân đạo rất khó đi vào lòng người khi chỉ nói xuồng viết lên, tự ca như những con vẹt. Lịch sử thì quá chi tiết và những tài liệu thừa thãi bài học rút ra dập khuôn, trong khi không truyền được cái tinh thần yêu nước đến cho học sinh. Thời gian càng trôi đi thì càng khó nhìn lại, khó tưởng tượng, khó xúc động. Ở một người bình thường, những hình ảnh chủ quan do trí tưởng tượng mang lại bao giờ cũng yếu ớt và mờ nhạt hơn so với những phản ứng do các giác quan trực tiếp gây nên. Thế hệ đi sau không thể dễ dàng mà bồi hồi nhớ lại ký ức của những thế hệ đi trước. Trách làm sao được khi chúng nó chỉ nhìn thấy hàng hiệu xe tay ga, đâu có biết đến nước mắt của người mẹ già kháng chiến. Thế nên cứ chỉ đọc, chép và nhai lại không thôi, chưa thể giúp được tất cả học sinh cảm nhận được một cách chân thực những gì đang được học. Và tâm hồn nó sẽ càng mai một đi khi những giá trị rất đẹp lại bị học thuộc lòng một cách vô cảm. Và cái bản sắc dân tộc cũng từ đó rơi vào hố đen. Tất cả nguyên nhân cũng chỉ vì tất cả đều cắm đầu vào giúp nhau đối phó với những kỳ thi. Thầy giáo, cô giáo, những ngày đầu bước chân vào ngành sư phạm, hẳn ai cũng muốn được cống hiến, muốn được đóng góp, đều có thiên lương cao đẹp, đều muốn lừa lứa học trò cho mình dạy dỗ được khôn lớn nên người. Họ đã chọn cái nghề cao quý nhất trong những nghề cao quý. Nhưng rồi thời gian lại trôi đi. Cái lúc mà trời nắng chang chang, mồ hôi nhỏ giọt, con đeo trước mặt vợ bám trên lưng, lấy cái gì mà làm động lực cho? Tất cả sẽ mãi chỉ là viển vông khi lương của giáo viên vẫn còn thấp như vậy. Mà lương lậu lại là vấn đề của kinh tế. Kinh tế có vấn đề phần nhiều là do tham nhũng. Mà những kẻ tham nhũng muốn đứng được ở vị trí có thể tham nhũng cũng phải ít nhất đã từng trải qua 12 năm giáo dục.
Và thế là ta thấy cái vòng tuần hoàn này cứ luẩn quẩn một cách thật là ảm đạm, thảm hại và bế tắc. Chúng ta học rất nhiều, học từ vi mô cho đến vĩ mô, học từ sao thổ cho đến sao kim, nhưng chúng ta học rất ít về con người. Trí thông minh của con người được chia ra làm 8 loại hình: trí thông minh ngôn ngữ, trí thông minh cảm nhận không gian, trí thông minh cảm nhận âm nhạc, trí thông minh vận động cơ thể, trí thông minh tương tác giữa các cá nhân, trí thông minh cảm nhận thiên nhiên, trí thông minh nội tâm và trí thông minh logic toán. Trong khi những môn đang là trọng tâm như toán, lý, hóa nếu học chuẩn cũng sẽ chỉ giúp học sinh nâng cao trí thông minh logic toán. Thì để trở thành một người văn minh, văn hóa, có đạo đức, trước hết học sinh phải được trau dồi trí thông minh nội tâm. Con người phải hiểu chính bản thân con người để có sự tự vấn, sự giằng xé trong tâm can, để vạch rõ giữa đúng sai, trắng đen, thiện ác, để có thể trụ vững trong một xã hội với phần đông là những kẻ vô văn hóa, vô đạo đức. Càng hiểu rõ bản thân hơn, ta càng có sức đề kháng trước những thói hư tật xấu của người đời, và cái đó ở trường không ai dạy. Sách giáo khoa chỉ quan tâm tới những con số và những con chữ. Cái khó của giáo dục không phải ở chỗ làm sao cho học sinh thi đỗ, mà phải dạy sao cho học sinh nên người mới đúng. Thử hỏi chúng ta đã làm được cái gì cho quyền học tập của công dân? Người ta muốn được học những kiến thức đang chờ đợi họ ở đằng sau cánh cửa đại học, thì các ông bắt người ta phải thi, phải chọn nhau mới được bước chân vào. Nhưng người ta không có nhu cầu học thì các ông bắt người ta phải học mới được bước chân ra. Nói gì thì nói, học hỏi là một cái quyền mà không ai có thể tước đoạt. Loài người từ trước đến nay vẫn luôn đấu tranh cho quyền học tập. Nhưng dường như đâu đây, trên trái đất này cần nhen lên một sự đấu tranh cho cả quyền từ chối học tập. Đừng hiểu nhầm, tôi không hề ca ngợi cái cổ suý tinh thần trốn học bỏ. Thực sự được dạy mà không học, từ chối học tập thực sự là một cái tội nặng. Nhưng nếu mình phải học một cái gì đó mà trở nên ngu đi thì còn là cái tội nặng hơn. Kiến thức không có tội nằm ở đâu? Chúng ta coi quá trình học hỏi như một hoạt động thu hoạch. Ở đó mỗi người có một công cụ để thu hoạch kiến thức và một chiếc túi để đựng kiến thức. Ban đầu ai cũng giống như nhau, nhưng sau một thời gian đào tạo, người nào có cái máy gặt và cái bao tải thì có nhu cầu chọn phần vĩ đại, người nào có cái xẻng và cái túi ni lông thì chỉ có nhu cầu chọn túi nhỏ nhặt vừa đủ. Lenin có nhu cầu ngồi ở nhà đọc sách triết học, còn bạn hàng xóm của Lenin thì chỉ có nhu cầu học cách dùng súng để bắn chim. Nhu cầu mỗi người là khác nhau, nhưng không thể trách người có ít hơn mà chỉ triết học. Cái công cụ thu hoạch đó chính là phương pháp tự học, và cái túi đó chính là đại diện cho sự hứng thú tham lam của người ta. Giáo dục để giúp cho mỗi học sinh sở hữu những công cụ sắc bén nhất và một chiếc túi vô hạn định. Đầu tiên là cái tội làm hỏng công cụ thu hoạch của học sinh. Với lối dạy theo kiểu giảng giải, vô tình chúng ta tước đi quyền sử dụng công cụ thu hoạch của học sinh, mà thay vào đó chúng ta bao cấp, chúng ta phân phát, chúng ta chia đều, chúng ta chất đầy kiến thức khiến nó tắc lại. Giáo viên lúc nào cũng đúng, học sinh lúc nào cũng phải đồng ý. Như vậy thì giáo viên chỉ đưa ra cái lối mòn, còn học sinh thì lúc nào cũng tung tăng dắt tay nhau đi tiếp trên những vết xe. Trong những cái mà thế giới cần đến là những sự đột phá, những tìm tòi và phát hiện mới. Cứ như hồi học sinh như vậy thì bảo sao nhân lực không phát huy sáng tạo, không phát minh được thành tựu khoa học nào chất lượng hơn các khác. Để rồi xuất hiện được một vài trường hợp ít ỏi thì lại tung hô lên lấy lòng tự hào đó. Chúng ta có hàng trăm trường đại học, hàng chục nghìn tiến sĩ, hơn 9.000 giáo sư mà ít có sáng chế phát minh, trong khi nông dân lại là người làm được điều đó. Đừng có đóng chặt một bài học xuống đất rồi bắt học sinh nhắc lại như con bé. Đó không phải là học. Những cái lời văn hoa mỹ trau chuốt, các giá trị nghệ thuật ghi trong sách trong vở không phải do học sinh tự nghiệm ra mà nó được viết nên bởi các ông già. Cả nhân loại vẫn còn đang bước đi trên con đường tìm kiếm chân lý, và những định luật tỏ ra vững chãi nhất vào giờ phút này cũng có thể được bổ sung hoặc bị phủ nhận và hạ định trong ngày mai. Chúng ta dựng lên những tượng đài để rồi cuối cùng nó chắn lối trong quá trình phát triển tư duy. Nó là mù mịt đầu óc và đuôi mù năng lực phê phán. Thế nên mình phải nhắc lại rằng với lối dạy áp đặt, nhồi sọ, học vẹt, học suông thì trong trường hợp tốt nhất cũng chỉ có thể cung ứng cho xã hội những cá nhân giỏi chuyên môn như các giáo sư tiến sĩ kia thật đấy, song chỉ mang tư cách của kẻ nô lệ. Vậy thì chúng ta cần phải làm gì? Điều cần làm là dạy cho con người ta cách học, phương pháp tự học tập và nghiên cứu, đó chính là công cụ thu hoạch của học sinh. Bất kỳ cái tượng đài nào mà chúng ta dựng lên đều có quá trình phát triển của riêng họ. Nếu học văn thì phải được tư duy nghệ thuật như một nhà văn ngay từ của Hồng Hoang, nghĩa là phải được tự lực sáng tạo ra các sản phẩm nghệ thuật, rồi từ đó rút ra kinh nghiệm, chứ không phải học thuộc cái lời bình của người khác, rồi ra trường chẳng ai làm nhà thơ, nhà văn hay nhà phê bình. Nếu học vật lý để viết được
động cơ nào đã khiến cho nhà vật lý quan tâm và nghiên cứu tới vấn đề đó, và cách thức mà ông ta suy nghĩ để tìm ra phương pháp kiểm nghiệm cho cái giả thiết mà ông ta đưa ra, chứ không phải học thuộc cái đống công thức để rồi làm bài tập. Học cách suy nghĩ như những vĩ nhân, chúng ta hãy quan tâm tới cách làm nhiều hơn là quan tâm tới kết quả. Tôi nói điểm số có cũng như không là vì vậy. Và đặc biệt, học sinh phải được quyền tranh luận với giáo viên về bất cứ vấn đề nào có liên quan tới bộ môn. Tôi không thích cái cảnh học sinh đặt câu hỏi ra nhưng giáo viên không trả lời được, lại cứ chối quanh hay làm nhọc học trò. Lớp học là một tập thể, hoạt động tập thể muốn đạt được hiệu quả thì có sự lắng nghe tiếp thu giữa các cá thể, và giáo viên không phải là ngoại lệ. Chúng ta đều biết điều đó là tốt, nhưng cái hình ảnh này lại ít khi có thể tìm thấy được trên thực tế. Thứ nhất là vì tự ái của người dạy, thứ hai là vì họ đã được phát triển trong một nền giáo dục thiếu tinh thần nghiên cứu và thừa tinh thần nhai lại. Giáo viên cũng chỉ là sản phẩm của nền giáo dục đi trước. Muốn một xã hội dân chủ thì nhà trường phải dân chủ, rèn luyện bản lĩnh là ở chỗ đó chứ không phải các kỳ thi. Một giáo viên tìm kiếm điều gì ở học sinh của mình? Khi đứng trên bục giảng nhìn xuống phía dưới, trong mắt giáo viên thì học sinh là gì? Là những người nối gót, là những người sẽ ngồi im nghe giảng rồi sáng mai trả bài một cách trôi chảy, là những người sẽ nhận lấy lời giảng đó từ giáo viên và rồi mai này lại giảng lại những cái lời đó cho con cháu, cho hậu thế. Không, nếu tôi là một giáo viên, một người có đam mê chân chính với bộ môn của mình, tôi sẽ không coi học sinh của mình như vậy. Thay vào đó, tôi sẽ nhìn họ như những đồng nghiệp tương lai. Tôi coi học trò của mình như những người mà ngày một, ngày hai đây thôi, chúng ta sẽ cùng ngồi với nhau và thảo luận về một vấn đề nào đó. Sự phủ định lẫn nhau là mấu chốt của quy luật phát triển. Một lớp học văn minh phải có sự trao đổi xoay chiều giữa các luồng thông tin, và để cho học sinh có thể trở thành một người đồng nghiệp tương lai như chúng ta hình dung, cũng đồng nghĩa với việc phải giúp cho học sinh đó biết cách tự học với một niềm hứng thú của riêng mình. Từ đó đã suy ra cái tội thứ hai. Khi đã có một công cụ sắc bén như là biết cách tự học, người ta mới có hứng học. Và khi đã có hứng với ít nhất là một bộ môn, anh đã được coi là hiếu học, và không có để sự hiếu học đó vươn ra các bộ môn còn lại về kiến thức nó luôn liên quan đến nhau, và chiếc túi kia trở nên không đáy cũng là nhờ như vậy. Và đó là bí quyết. Con người ta sinh ra là để học, tò mò là bản chất của con người, hiếu học là cái tạo hóa ban cho mỗi người. Chúng ta đi ngược lại quy luật của tạo hóa, chúng ta khiến cho học sinh sợ học, chúng ta khiến cho phụ huynh sợ học, chúng ta khiến cho ai cũng muốn nghỉ học, chúng ta dập tắt cái lòng tham tốt đẹp duy nhất đó đi, và chúng ta thất bại. Con người mà không hiểu chính bản thân con người thì nghỉ đi, đừng làm giáo dục nữa. Học nữa, học mãi chưa thấy một mẫu người đáng kính nào lại không ca ngợi việc học. Ta thấy được điều đó có rất nhiều danh ngôn này ở thuật ngữ ca dao. Nhưng một điều hiển nhiên đó là sự học của họ không phải do ai thúc ép, không phải vì điểm số hay thi thố. Học vì họ muốn học, muốn biết, muốn vận dụng. Họ say mê trước vẻ đẹp của tri thức, họ học với một niềm đam mê. Và tôi rất ca ngợi cái việc học như vậy. Và một nguyên lý muôn đời đó là học hỏi phải dựa trên tinh thần tự giác. Sự chủ động của người đi học là nền tảng. Phải có người khát khao tri thức và đi tìm người có thể truyền những tri thức ấy cho họ, thì mối quan hệ thầy trò mới được hình thành. Chúng ta lại thích lấy các kỳ thi và kiểm tra ra để ép người ta học những thứ mà họ không thích. Việc ép học dưới mọi hình thức chỉ vô tình khiến quá trình nô lệ hóa diễn ra dễ dàng hơn. Ở phương diện thể xác, anh có thể ép một người ngồi xuống và đọc quyển sách mình đặt trên bàn, nhưng ở phương diện trí tuệ, anh sẽ không bao giờ có thể tác động lên cách thức mà người ta tiếp thu những gì được ghi trong quyển sách đó. Sự tiếp thu mới thực là bản chất của học hỏi, và nó phụ thuộc vào tinh thần tự giác của mỗi người học. Học vì ngày mai kiểm tra không phải tự giác. Tự giác phải luôn đi cùng với hứng thú. Einstein đã nói, giữa ý thức trách nhiệm và niềm hứng thú thì hứng thú là ông thầy tốt hơn cả. Chỉ có hứng thú mới mang lại kết quả cao nhất, không hứng thú không thể làm được điều gì hơn người. Và làm thế nào để có hứng thú? Thứ ánh sáng đẹp đẽ của tri thức đã bị lấp đi bởi chính thứ bùn lầy mà chúng ta tạo ra. Vì vậy trước hết phải xóa sạch chúng, lại bỏ mọi thứ có thể bỏ, đặc biệt là thi cử, và phần còn lại phụ thuộc vào phương pháp dạy của giáo viên. Một nhà giáo vĩ đại không phải là người có vốn hiểu biết sâu rộng nhất, mà là người truyền được nhiều cảm hứng và tình yêu kiến thức nhất đến cho học sinh. Tuy nhiên không phải lúc nào cũng có thể đặt niềm tin vào tính tự giác của người khác, bởi vì con người ta thường ham chơi hơn ham học. Nhưng điều đặc biệt là ngay cả khi chơi, con người ta cũng học được nhiều thứ. Một khi đã có sự vận động tương tác với thế giới xung quanh thì qua quá trình nhận thức, bộ não con người luôn thu được những kinh nghiệm, và những kinh nghiệm này chính là kiến thức.
khi chúng được lưu trữ lại cũng là bổ sung vào kho tàng kiến thức của nhân loại, kiến thức vô biên muôn hình vạn dạng, từ những kinh nghiệm trong đời sống thường nhật cho đến những chân lý cao cả. Kiến thức là cách ta tạo ra lửa, là cách chế tác công cụ lao động của người tiền sử, là kinh nghiệm thả diều của một thằng bé chân trâu, là bí kíp vận nội công của một võ sư, bí quyết để có một đôi bàn tay điêu luyện của một người nghệ sĩ, là công thức nêm nếm cho một món ăn ngon, hay thậm chí là những mánh khóe thủ đoạn lừa đảo của bọn tội phạm biết để mà đề phòng. Chơi game, nghe nhạc cũng học được, đá bóng xem phim cũng học được. Điều quan trọng là ta chắc lọc bao nhiêu kiến thức từ những phút giải trí và ứng dụng nó vào cuộc sống như thế nào. Và đôi khi những kinh nghiệm này tỏ ra có ích hơn những gì được học trên trường lớp. Ví dụ như khi ta xem một bộ phim nước ngoài, trước hết ta biết được văn hóa của họ, rồi ta lại phải chiêm ngưỡng những địa danh mà không cần đặt chân tới, đó là kiến thức địa lý. Rồi ta lại được lắng nghe tiếng phát âm từ người bản địa chứ không phải từ giáo viên, đó là kiến thức ngoại ngữ. Rồi tùy câu chuyện kể mà ta học được những kiến thức lồng ghép trong đó, ví dụ như phim khoa học viễn tưởng. Thế rồi nếu có năng khiếu thì ta lại học được góc quay, biên tập, diễn xuất, chưa kể nó còn làm giàu tâm hồn và trí tưởng tượng ta cùng với những giá trị nhân văn cao cả. Thế nên cứ phân biệt giữa chơi và học là một quan niệm rất sai lầm. Học mà cứ phải nghĩ là mình đang học thì thật là mệt, tự chúng ta biến việc học thành một cái gì đó khác biệt với những công việc khác. Khi đọc sách ta không nên nghĩ là mình đang học, điều đó chỉ khiến ta cảm thấy buồn ngủ và khó tiếp thu hơn. Ta cần tự tạo cho mình hứng thú hoặc chọn những quyển sách mà ta cảm thấy hứng thú, và từ đó nó sẽ đem lại cả một chân trời kiến thức. Thế nên đôi khi học cũng chỉ là một hình thức giải trí văn minh. Chúng ta đang tiến đến phương pháp dạy tích hợp, một trào lưu dạy học phổ biến trên thế giới. Nó thúc đẩy tính tư duy hệ thống thành tư duy cơ giới trong thời đại này. Ví dụ kết hợp những nội dung về lịch sử, địa lý, giáo dục công dân vào trong cùng một hoạt động để học sinh thấy rõ được mối liên hệ then chốt giữa chúng và có một cái nhìn bao quát tổng hợp. Vậy thì thử ngô nghê mà nghĩ, tại sao chúng ta không tích hợp luôn cả giáo dục với giải trí? Nói nôm na là ai biến chơi thành học và học thành chơi. Vì sao lại nghĩ như vậy? Vì tuy rằng con người ta ham chơi hơn ham học, nhưng ai sinh ra cũng đều tò mò về thế giới xung quanh, thấy lợi dụng cái tâm lý đó để khơi gợi niềm vui khám phá và khả năng tự học của học sinh. Thử tưởng tượng nếu ngài giáo dục và ngài giải trí bắt tay nhau thì sẽ thế nào? Thay vì những sản phẩm vụ lợi và lố làm rẻ tiền hiện nay, thì chí ít nền điện ảnh nước nhà cũng phải đẻ ra những bộ phim đầy tính nhân văn và bản sắc dân tộc. Nếu không lấy được nước mắt của khán giả với hình ảnh của ngày giải phóng, thì ít ra cũng phải khiến người xem tự hào về bắp chân của ông Thánh Gióng. Rồi những trò chơi mang tính giáo dục sẽ ra đời. Giả sử tôi có thể học hóa một cách hứng thú khi nhập vào góc nhìn thứ nhất của một tiến sĩ hóa học trong một tựa game phiêu lưu bằng phong cách đánh đố chẳng hạn. Tôi sẽ góp nhặt các chất trên đường đi, chế hợp chất với những công dụng khác nhau để đánh bại kẻ thù. Đại khái cốt truyện xuất sắc thì chẳng khác nào thiên đường với những ai không thích học hóa và cả các môn khác nữa. Chứ chỉ là một phút mơ mộng thôi, nhưng chúng ta có quyền mơ và thực hiện nó. Đâu phải chỉ có giáo dục mới mang vai trò của giáo dục. Để rồi những đứa trẻ la cà hoàng nét cũng có thể đọc vành vách phản ứng học, cũng có thể nói chuyện với nhau về quá trình phiên mã và dịch mã của DNA thay vì tốn tiền nạp thẻ chơi game online. Nghệ thuật ở đây để cho ai cũng thấy rằng môn học nào cũng thật là đẹp. Vẻ đẹp của nó không nằm ở những thứ nhặt nhẽo học trên trường lớp. Nó đẹp đến đâu phụ thuộc vào trí tưởng tượng của mỗi người và một yếu tố khác không thể không kể đến, đó là niềm đam mê. Chính đam mê sẽ quyết định sức mạnh của tri thức đối với sự thành công trong cuộc đời của mỗi con người. Hai người tiếp thu một lượng kiến thức như nhau, nhưng người có đam mê hơn sẽ thành công hơn người còn lại. Có một đức tính mà tự cổ trí kim nhân loại vẫn ca ngợi, đó là chăm chỉ cần cù. Có công mài sắt có ngày đến kim, trên bước đường thành công không có dấu chân của kẻ lười biếng. Bản thân tôi cho rằng những kinh nghiệm trên được đúc kết từ những con người đã được thành công bằng niềm đam mê của họ. Chăm chỉ cần cù nghe có thể thật là mệt nhọc và dễ nản lòng với những ai vốn có tính lười biếng, nhưng ở người có đam mê cháy bỏng thì chăm chỉ cần cù thực sự chẳng phải điều gì quá to tát. Bởi một đam mê đích thực sẽ thúc đẩy ta làm đi làm lại một công việc cho đến khi thỏa mãn và đạt kết quả mong muốn. Một người họa sĩ miệt mài vẽ mà hai từ chăm chỉ cần cù có thể không xuất hiện trong đầu. Người ta có thể nhìn vào một nhà sinh học tương lai đang cặm cụi nghiên cứu cây đậu Hà Lan mà bảo nó chăm chỉ cần cù lắm, nhưng thực sự có thể anh ta không cảm thấy vậy. Những con người say mê đó chỉ cảm thấy rằng mình đang sống đúng với bản thân mình, sống như mình sinh ra là để làm việc đó. Và hai từ chăm chỉ cần cù đúc kết sau khi người ta nhìn lại cuộc đời mình.
Có thể họ lười biếng trong mọi việc khác, nhưng một khi đã động đến chuyên môn thì anh coi chừng. Nhân đây ta mở một đơn một chút để bàn về sự lười biếng. Lười thì cũng có nhiều hình thái, nhiều kiểu lười khác nhau. Lười vì không quan tâm, lười vì quá tự tin, lười vì thái độ chống đối, hay lười vì quá chăm làm việc khác. Trong một kẻ lười biếng tồn tại nhiều dạng lười khác nhau, và đôi lúc cái lười này nó lấn át cái lười kia. Một nhà thơ tiềm năng đang bận nghiên cứu lý luận văn học có thể bị quy là lười vì không chịu làm bài tập tích phân. Một triết gia khi đang ngồi yên suy ngẫm có thể bị quy là lười vận động, trong khi có sự lao động hữu hình và có sự lao động vô hình. Thế nên không phải lúc nào lười biếng cũng là xấu, và bên cạnh vô vàn các mặt tiêu cực của nó thì đôi khi lười biếng còn là tiền đề của chăm chỉ, cũng giống như mối quan hệ giữa chơi và học thôi. Thế nên nói một cách cực đoan, kẻ sở hữu sự lười biếng xấu xí nhất lại là kẻ không có lấy cho mình một niềm đam mê, tồn tại như một thứ đất đá vô tri vô giác. Một lý do nữa vì sao tôi đề cao niềm đam mê đến như thế, đó vì đam mê thường đi cùng với đạo đức nghề nghiệp. Đam mê đích thực sẽ khiến ta trân trọng, thành tâm, nghiêm túc với công việc của mình như một lĩnh vực thiêng liêng. Một nhà giáo yêu nghề sẽ không bao giờ mở lớp chỉ để lấy tiền của học sinh, và một người học thôi vẫn dạy. Một bác sĩ yêu nghề dẫu đến trăm ca dồn dập cũng không đành lòng bỏ mặc một bệnh nhân. Một nhạc sĩ yêu nghề không bao giờ chấp nhận đạn nhạc vào một game thủ đích thực, thì sẽ chỉ mua sản phẩm có vỏ, có bìa, có series đàng hoàng. Loại trừ những sở thích bệnh hoạn của một số kẻ thì hầu như mọi đam mê đều có tính hướng thiện. Thử tưởng tượng tới một xã hội với những con người hăng hái nhất, tận tụy nhất, nhiệt huyết nhất. Mỗi người đều có một mối quan tâm riêng, một mục tiêu riêng để theo đuổi, một lĩnh vực riêng để cống hiến. Và khi ai cũng được phát huy hết khả năng của mình thì khung cảnh rõ ràng sẽ tốt đẹp hơn hiện nay rất nhiều. Nhìn vào một đứa trẻ lông bông ngỗ nghịch ngoài đường, ta nhìn thấy một tên trộm cắp tương lai, hay nhìn thấy một viên ngọc nằm sâu trong bùn lầy chưa được tỏa sáng? Liệu một đam mê chân chính bộ môn nào đó có thể kéo đứa trẻ ra xa khỏi những tệ nạn và đưa nó đến đỉnh của vinh quang? Có nhiều người cho rằng đam mê gì thì đam mê vẫn phải kiếm tiền để nuôi bản thân trước, đại khái là có thực mới được đạo. Tôi không phủ nhận, nhưng vì sao lại như vậy? Là bởi vì khi còn đang được người khác nuôi thì anh lại không được tạo điều kiện để theo đuổi. Như tôi đã nói, ở độ tuổi 14, 15, thậm chí nhỏ hơn, nhiều người đã xác định được mục tiêu rõ ràng về tương lai. Nếu bỏ ra 3 năm trời ngồi học những kiến thức mà ta thấy trong đó hầu như không có ích cho bản thân và tương lai của mình thì chẳng phải quá phí phạm. Không chỉ phí thời gian mà còn phí cả tuổi trẻ. Cái tầm tuổi 17 bẻ gãy sừng trâu mà chả làm được cái gì cho đời. Hãy thử tưởng tượng ra cái thế giới song song với chúng ta, khi cái bản sao kia của ta đã tiến được rất xa bằng cách dám chọn lối đi của riêng mình và được tạo điều kiện học hỏi những điều mà họ yêu thích. Cái bản sao ấy có lẽ đã trở thành cao thủ ở một lĩnh vực nào đó, thậm chí không còn ăn bám nữa mà đã có thể kiếm được những đồng tiền chân chính bằng khả năng của mình. Còn chúng ta thì không. Đương nhiên sẽ có những người không có niềm tin vào đam mê, có thể vì họ đã thất bại và họ thuyết phục người khác đừng theo đuổi đam mê để rồi phải gánh hậu quả như họ. Đương nhiên họ sẽ nhắc đến những con người làm việc quần quật ngày đêm để nhọc nhằn kiếm sống với những công việc không hề dễ chịu và thích thú tí nào. Vậy thì thành mở ngoặc đơn một chút, ta thấy ở khắp mọi nơi, từ trong nhà ra ngoài phố, người có đam mê thì ít mà người không có đam mê thì nhiều. Người yêu quý công việc của mình thì ít mà người sẵn sàng nghỉ việc nếu có một ai đó đứng ra đảm bảo cho họ miếng ăn hàng ngày thì nhiều. Và cái đám đông đó có thể nói, đành phải nói rằng ngoài sự bất cập từ chính bản thân họ ra thì họ cũng là nạn nhân của những bất cập trong xã hội. Mà những bất cập trong xã hội lại sinh ra bởi những kẻ thiếu tri thức, thiếu đạo đức và thiếu nhiệt huyết. Giáo dục hiện nay không gì khác hơn là đào tạo ra thêm những kẻ thiếu tri thức, thiếu đạo đức, thiếu nhiệt huyết. Những thành công cá nhân làm nên sức mạnh của tập thể, đó chẳng phải là điều mà bất kỳ dân tộc nào cũng hướng tới. Những thành công chân chính chỉ có thể sinh ra từ nghị lực và đam mê chân chính. Thế nhưng nhìn thấy nhiều người không có ước mơ, không có một đam mê nào trong cuộc sống. Thi đại học thường là chọn khối vừa sức trước khi chọn trường. Hầu như chúng ta đều chỉ cố gắng lay lướt qua các kỳ thi, còn nghề nghiệp tương lai lại chưa bàn tới. Hoặc là nếu chọn trường thì cũng chỉ hy vọng khỏi bị thất nghiệp. Đương nhiên thì ai cũng muốn có công ăn việc làm ổn định, nhưng có một câu của Khổng Tử mà chúng ta nên nhớ, đó là hãy chọn công việc mà bạn yêu mến và bạn sẽ không phải làm việc một ngày nào cả. Steve Jobs, ông trùm công nghệ đã thay đổi cả thế giới với cái quảng cáo cắn dở, cũng đã nói khi bạn làm một công việc mà bạn yêu thích hoặc thực sự quan tâm tới, bạn không cần một ai bên cạnh để thúc ép, để thúc đẩy.
Bởi chính cái viễn cảnh là thứ sẽ kéo bạn đi. Thế mà nhiều người không có điều để họ quan tâm, không thể xây dựng được cái viễn cảnh cho bản thân và luôn phải bị thúc ép. Điều quan trọng cần nhìn rõ là người có lỗi ở đây không hoàn toàn là họ. Ta trồng cây nhưng lại nhét nó vào trong một cái lọ và đóng nắp lại thì không thể nào lớn nổi. Đam mê thường bắt nguồn từ việc nhận thức được những gì mà trong ta đã có, đã biết và phải hứng thú với nó. Bạn thấy mình hát hay thì muốn làm ca sĩ, thấy mình giỏi lắp ráp thì muốn làm kỹ sư, thích kể chuyện thì muốn làm nhà văn. Chúng ta khi còn bé đều sở hữu những sự tò mò, sự sáng tạo, sức tưởng tượng phong phú cùng với những năng khiếu nhất định. Có thể bạn đã từng thể hiện khả năng về nghệ thuật, năng khiếu quan sát, xã hội cơ khí vật lý thể thao hay thậm chí là cả năng lực tâm linh. Và những ai nghĩ rằng tạo hóa đã ban cho mình số phận của một kẻ bất tài, hãy nhìn lại xem liệu có phải thế không, hay là đã từng có năng lực nhưng bị thui chột do không được tạo điều kiện để phát triển. Chúng ta có nhiều hơn những gì đang có. Chúng ta làm được nhiều hơn là ngồi vùi mặt làm bài tập vô bổ ngày này qua ngày khác. Chúng ta là những người có tài. Nói nhiều về đam mê như vậy là để thấy được một cái tội nữa của giáo dục, đó là nhét con người ta vào trong cái lọ. Đất nước này không thiếu nhân tài, nhưng những bộ óc độc lập lại đang dần bị nô lệ hóa. Con người ta sinh ra là khác nhau, nhưng ai ai cũng phải phát triển theo cùng một hướng giống nhau. Do bố không muốn con trai học nhạc, do mẹ không muốn con gái học nhảy, do không ai tin vào những giấc mơ kỳ bí và khả năng tiên đoán của một đứa trẻ. Và đến khi chúng nó đi học, nhà trường không làm được gì hơn là đẩy tất cả vào chung một dòng sông rác. Lựa chọn ở đâu? Tôi không nhìn thấy lựa chọn ở đâu cả. Bởi những định kiến lớn đến nỗi nhắm mắt cũng thấy. Những định kiến từ đâu mà ra? Từ đâu mà người ta cứ muốn con mình phải vào đại học? Từ đâu mà người ta cứ muốn con mình phải vào trung học phổ thông? Tại sao nó lại trở thành một thứ phong trào để a dua nhau một cách mù quáng? Biết là không thích, biết là không phù hợp, biết là không có khả năng vẫn cứ cố mà lao theo. Mấy ai chọn trường nghề, mấy ai chọn trung cấp chuyên nghiệp mà chưa từng cố bằng được để vào trung học phổ thông và vào đại học? Từ bao giờ mà chúng ta cứ nhìn vào một cái mác trường để đánh giá năng lực và xét đoán tương lai của người khác? Ta nghĩ rằng điểm chuẩn, tỷ lệ thuận với thành công trong tương lai, tỷ lệ thuận với lượng tiền ổn định kiếm được trong tương lai, đối với những ai đã tự mình định hướng thì có thể là như vậy. Còn nếu không thì sớm muộn anh cũng sẽ cảm thấy mình bị lạc lõng, bởi bản thân cũng chỉ là kẻ chạy theo trào lưu không hơn không kém, một thứ trào lưu bám lấy hứa hẹn tiền tài viển vông do cái thương hiệu vẽ lên mà không biết tự nhìn vào sở trường và khát vọng của bản thân. Và như vậy thì còn không bằng một người học nghề từ năm 15 tuổi. Tại sao hầu như ai cũng nghĩ rằng đại học là con đường duy nhất để tiến thân, cũng như trung học phổ thông là con đường duy nhất để lên đại học? Quan niệm như vậy dẫn đến hệ quả tất yếu, đó là thiếu hụt nguồn nhân lực về cả số lượng lẫn chất lượng như hiện nay. Thế rồi chúng ta lại bắt đầu cố gắng tuyên truyền, vận động, thay đổi quan niệm phụ huynh học sinh. Vô ích. Người làm giáo dục không thay đổi suy nghĩ thì làm sao người được giáo dục thay đổi quan niệm? Lúc nào ta cũng nghe thấy những ngôn từ mang đầy tính phân biệt. Năng lực học tập khá trở lên, năng lực học tập trung bình trở xuống, trượt cái này thì phải vào cái kia, không đủ điều kiện học cao thì đành học thấp. Rất nhiều. Nhưng thứ đó chẳng phải do người làm giáo dục viết ra hay sao? Chúng ta phân biệt trí não, phân chia cao thấp, tạo nên những thứ đẳng cấp khác nhau. Phụ huynh nào chẳng muốn con mình học giỏi, học cao, đứa con nào chẳng muốn làm cha mẹ tự hào. Như vậy thì vô hình chung tự chúng ta dồn ép nhau để cố bằng được vào những cái môi trường được gọi là cao cấp hơn, để dành cho những ai coi thông minh hơn rồi còn đâu. Trình độ chỉ có thể xét trong một chuyên môn nhất định. Ở trường học, xếp loại học lực là chuyện phù phiếm. Khả năng của con người không hề gói gọn trong khoảng chục cái môn ở trường. Thế nhưng điểm số của chúng, những cái giá trị hão lại buộc con người ta phải tốn thời gian chạy theo chỉ để mong có được một tương lai sáng lạn, để tránh khỏi những định kiến dè bỉu của xã hội. Bởi căn nguyên chính là sự phán xét thiếu công minh, thiếu thực tế. Mà một lần nữa điểm số chính là công cụ. Muốn xóa bỏ định kiến, ta phải xóa bỏ cái ranh giới phân biệt đó. Muốn không có bệnh thành tích, ta phải loại bỏ thành tích. Chúng ta không nói lên được mục đích của những quyển sách giáo khoa phổ thông, thậm chí sách riêng lẻ tẻ từng môn học thôi chúng ta cũng không thể nói được. Mục đích của môn toán là để củng cố tư duy logic, hay để đào tạo những nhà toán học tương lai, hay để sản xuất máy tính. Mục đích của môn văn là để làm giàu tâm hồn, hay để đào tạo những nhà văn, nhà thơ, nhà phê bình, hay để sản xuất máy ghi âm. Và cả các môn khác nữa chúng ta cũng không thể nói lên được mục đích của nó. Như vậy thì rõ ràng chúng ta cũng không thể nói lên được mục đích đào tạo của cấp trung học phổ thông, và có lẽ thậm chí là còn cả cấp 1, cấp 2. Quả là vô lý khi từ trước đến nay chúng ta cũng cứ đi học mà chẳng biết mục đích của mình. Nếu muốn đào tạo ra những nhà vật lý học, tại sao lại phải thi tốt nghiệp lịch sử? Cái gì cũng đáng để học nhưng không phải cái gì cũng cần để thi. Tất cả chúng ta sớm muộn rồi ai cũng phải có một cái nghề.
Nếu như việc đi học không giúp cho tất cả nên người, không giúp được cho tất cả trở thành người có văn hóa, thì nó ắt phải giúp cho người ta có được một kỹ năng kiếm sống, có được một cái nghề. Như vậy trường nghề đáp ứng được tiêu chuẩn đó. Thế còn trung học phổ thông, ai biết, có thể anh học nhiều hơn, anh lắm chữ hơn, nhưng anh đóng góp được bao nhiêu, những cái chữ nghĩa đó có vai trò gì với cái nghề sau này anh làm, ai biết. Nói trắng là chúng ta không có sự lựa chọn, vẫn muốn theo đuổi đam mê nhưng không thể mạo hiểm chọn trường nghề, bởi những định kiến cũng sinh ra từ chính những bất cập của các trường nghề. Nếu các trường đó có chất lượng thì đã tạo được chỗ đứng trong mắt mọi người. Cái này tôi không thể nói nhiều để nhường cho những chiến sĩ dạy và học nghề cảm thấy bức xúc. Thế còn xét trong trung học phổ thông, có những sự lựa chọn nào được bày ra? Trước mắt nó chỉ quanh đi quẩn lại những bàn cơ bản, bàn tự nhiên, bàn xã hội. Tất cả những sự lựa chọn nó chỉ nằm trong phạm vi đưa chúng ta lên vị trí của những nhà lý thuyết học. Mà lý thuyết thì mãi chỉ là lý thuyết mà thôi. Thế còn tôi muốn học những thứ khác thì sao? Những kỹ năng như kịch, âm nhạc, nghệ thuật, tranh luận, phát biểu trước công chúng, rồi những hoạt động thể thao cá nhân, đồng đội, tất cả những thứ giúp cho học sinh phát triển kỹ năng lãnh đạo và tổ chức, cũng như sự tự tin và tính tự lập. Nó nằm ở đâu trong chương trình học của Việt Nam? Một người nằm lăn ra đường thì có 10 người chạy ra xem, trong đó có đến 9 người không biết thao tác sơ cứu. Chẳng nhẽ buổi sáng tôi đi học những thứ vô bổ trên lớp, buổi chiều tôi đi học thêm để đảm bảo điểm cao cho những thứ vô bổ, buổi tối tôi làm bài tập vô bổ, để rồi cái thời gian dành cho đam mê, dành cho năng khiếu, dành cho những kỹ năng cần thiết và có ích trong cuộc sống thì chỉ có thể là những khe trống giữa các buổi vô bổ. Như vậy tuổi xanh của tôi có bị lãng phí không? Học hành như thế tôi có tổn thọ hay không? Chẳng nhẽ phải đợi đến đại học mới được gọi là tự do để có những kỹ năng mình cần. Vậy thì rõ ràng bây giờ đã là rất cấp bách để chúng ta phải hình thành một hệ thống giáo dục hoàn toàn mới. Và như Lưu Quang Vũ đã nói, có những cái sai không thể sửa được, chắp vá, gượng ép chỉ càng làm sai thêm. Chỉ có cách là đừng làm sai nữa, hoặc bù lại bằng một việc đúng khác. Khi tôi đọc báo thì có nhiều người quan tâm tới giáo dục, họ cũng đưa ra những ý kiến đa chiều. Thế nhưng phần lớn tuy nhiệt huyết nhưng không hề nhìn thấy ổ bệnh ở quả tim, mà cứ đi tìm đâu ở các cái mao mạch. Vấn đề ở bộ não không chữa, cứ đi bẻ lên bẻ xuống với cái đốt ngón tay. Trong khi đó chỉ có số ít các cao nhân là có đôi mắt tinh tường để xoáy sâu vào cái cốt lõi. Đó là ai? Đó là giáo sư Hồ Ngọc Đại, hiệu trưởng trường thực nghiệm. Đó là nhà giáo Phạm Toàn với nhóm Cánh Buồm đang thực hiện bộ sách giáo khoa mới. Đó là giáo sư Hoàng Tụy, giáo sư Chu Hảo, nhà văn Nguyên Ngọc, tiến sĩ Tạ Anh Tuấn và những người khác. Thế nhưng tôi nhìn mãi cũng chỉ thấy người giỏi ở trên mặt báo. Rời mắt ra thì khung cảnh vẫn ảm đạm, thảm hại, bế tắc và thê lương như thường. Tất cả những mái đầu bạc trắng vẫn chỉ như đứng cạnh nhau trên một cái đường tròn, đổ dồn mắt vào bên trong, không tài nào với tay nổi vào cái tâm y của đường tròn đó. Tôi tự hỏi vị trí trung tâm đó là của ai? Làm thế nào để nó nhúc nhích đây? Và đến bao giờ thì cái vòng tròn kia mới được lăn bánh? Nếu như các ngành công nông nghiệp khác đều tạo ra sản phẩm là hàng hóa, thì sản phẩm của ngành giáo dục là con người. Sản phẩm được định nghĩa là gì? Là kết quả của một quá trình tập hợp những hoạt động liên quan đến nhau hoặc tương tác lẫn nhau để biến đầu vào thành đầu ra, input, output. Tôi gọi học sinh là một loại sản phẩm đặc biệt và giáo dục là một quy trình đặc biệt. Hãy xem chúng ta đang nhìn nhận như thế nào về cái quá trình đó. Ta vẫn thấy kiểu đánh đồng xếp loại học lực với xếp loại hạnh kiểm. Một học sinh ngoan xứng đáng nhận hạnh kiểm tốt, nhưng nếu học lực yếu thì điều đó sẽ không xảy ra. Vì sao vậy? Vì sao mà không thuộc bài, không làm bài tập, lười học, nghỉ học lại bị coi là vô ý thức, vô trách nhiệm? Vậy thì chúng ta lại quy về câu hỏi là tại sao việc học lại được coi là có ý thức, có trách nhiệm? Điều này thể hiện rằng chúng ta coi học là cái trách nhiệm, là nghĩa vụ của con cái, của học sinh. Nghiễm nhiên chúng ta đã coi nó như một thứ thủ tục bắt buộc trong hành trình sống. Và bằng cái lối suy nghĩ như vậy, chúng ta chờ đợi một cái chứng nhận ở đầu ra, thay vì quan tâm xem điều gì đã được thay đổi. Chúng ta vẫn cứ nói là phải cố mà học đi con ạ, cố mà học cho xong đi con ạ, rồi mai sau mày muốn làm gì thì làm. Tại sao tất cả ai cũng phải khổ sở như thế suốt bao nhiêu năm? Không biết có bao nhiêu cuộc đời, bao nhiêu tuổi thanh xuân đã bị thẳng tay ném một cách không thương tiếc vào cái máy nghiền tàn bạo của thi cử. Kiến thức vô bổ dẫn đến vô vàn hành động vô nghĩa. Bày ra thi cử rồi lại bán sách hướng dẫn ôn thi, có vô nghĩa hay không? Rõ ràng chỉ đối phó là giỏi. Rồi thì đủ các loại học thêm, đủ các loại lò luyện thi mọc lên. Tất cả toàn là những hành động vô nghĩa, bòn rút sức khỏe, thời gian, tiền bạc lẫn nhau. Suốt bao nhiêu năm
Cố mà học đã trở thành một cái hệ tư tưởng chây lì trong đầu của cả một thế hệ già trẻ lớn bé. Cố mà học, cố mà học, cố mãi cuối cùng cũng hỏng. Chúng ta mặc định coi việc đi học, lên lớp và lấy bằng như một thứ thủ tục bắt buộc trong hành trình sống, mà không hề quan tâm xem những hoạt động đó có mục đích gì, nó liên quan và tương tác như thế nào tới đầu vào và đầu ra, tới cuộc đời của chúng ta, cho dù nó cứ từ trên trời rơi xuống. Nhà trường bỗng trở thành một cái cửa ải khiên cưỡng mà người ta cắn răng chi tiền bước vào chỉ để mong có được một miếng bánh đền bù ở lối thoát. Trẻ em giống như một thứ nguyên liệu tươi mới gia đình đưa vào nhà trường, rồi nhà trường bùn ra xã hội. Lúc bước vào trong tay không có gì nhưng sở hữu những năng lực tiềm tàng. Lúc bước ra tay ôm cái bằng, nhưng năng lực không những không được phát huy mà còn thui chột. Kiến thức, kỹ năng cần thiết cho cuộc sống thì không có, lại còn lười học. Đạo đức không được trau dồi, lại còn mất đi. Chúng ta đã cắp sách tới trường hàng ngày một cách vô thức để làm gì? Đi học không phải là để sống sót qua chục năm thi cử rồi với lên một cái bằng. Giáo dục không phải là để chuẩn bị cho con em một cuộc sống tương lai. Giáo dục không phải là để chuẩn bị cho con em một cuộc sống tương lai. Giáo dục chính là bản thân cuộc sống. Cuộc sống. Học là để phục vụ nhu cầu cuộc sống. Học là để trở thành người có văn hóa, không phải để thi. Học những thứ cần thiết và có ích cho hiện tại và tương lai, không học những thứ vô ích chỉ chúng ta sở hữu những tờ giấy vô dụng. Đừng trả tiền cho một chục năm chỉ để mua được một cái vé thông hành. Chính bản thân chúng ta phải được đào tạo ra để trở thành người lái tàu của chính cuộc đời mình. Rồi một ngày không xa, những con robot do chúng ta tạo ra sẽ sở hữu những trí nhớ khổng lồ. Nó biết tất cả mọi thứ chúng ta cho nó sở hữu một ý thức lớn gấp trăm ngàn lần một người bình thường, bằng xương bằng thịt. Nhưng đó cũng là giới hạn, là cực điểm, là không thể hơn nữa. Nó không bao giờ có thể trở thành một con người, nó chỉ là một cái máy. Và một nền giáo dục nô lệ hóa con người ta sẽ chỉ biến người ta thành những cái máy tích lũy kiến thức, mất đi khả năng làm người. Trong vật lý có một quy tắc chuyển hóa năng lượng tất di tất dịch, đó là hấp thụ, tích lũy và phát xạ. Trí thông minh của con người cũng như vậy. Chúng ta hấp thụ kiến thức, chúng ta tích lũy kiến thức, nhưng nếu chúng ta không phát xạ kiến thức, không chuyển hóa nó thành một trạng thái mới, một dạng thù hình, một khuôn mặt mới hay một giá trị mới, thì chúng ta sẽ chỉ là một cái máy mà thôi. Tôi thấy rất nhiều người họ rất tự hào với những gì mình biết, họ tự biến mình thành một cái kho, một cái bảo tàng và tung tăng vui vẻ với điều đó. Thật là thảm hại. Thứ duy nhất họ sở hữu chỉ là sĩ diện. Thứ sĩ diện vớt vát được bằng cách ngồi lãng phí thời gian chém gió với những kẻ có chung một nhận thức hẹp hòi. Tại sao một người nông dân không cần học quá nhiều nhưng lại có thể phát minh ra biết bao nhiêu thứ này mắc, còn các giáo sư tiến sĩ học vấn rất cao kia lại không có nổi một cái sáng chế cho riêng mình? Đừng chỉ ngồi đó hấp thụ và tích lũy, hãy phát xạ nó đi, vì nếu không thì tất cả kiến thức sớm muộn rồi cũng sẽ đóng sập trong trí não của anh. Chúng ta biết con gì chỉ tiêu thụ và không bao giờ làm việc. Đó là con đỉa, con vắt, những loại ký sinh trùng. Chúng ta không muốn làm ký sinh trùng, chúng ta muốn làm con người. Con người kiến tạo xã hội, ký sinh trùng tiêu thụ xã hội. Con người làm chủ, ký sinh trùng làm nô lệ. Đừng tự hào về những gì mình biết, hãy tự hào về những gì mình làm được. Tất cả những thứ điểm số kiểm tra kiến thức trên trường lớp chúng không quan trọng. Điểm cao không có nghĩa là tài giỏi và điểm thấp không có nghĩa là đần ngu. Những điểm số, những sĩ diện, hãy biến chúng thành phù du. Những người đang nắm trong tay quyền hành, hãy hành động ngay, hãy thay đổi ngay bây giờ. Các vị sẽ từng viên gạch lát những ngả đường quyết định vận mệnh những chủ nhân tương lai của đất nước. Các vị là người tốt, các vị mong muốn điều tốt đẹp cho dân tộc này. Dân tộc nào có những nhà trường tốt nhất, dân tộc đó đứng trên các dân tộc khác. Hôm nay chưa vào vị trí đó thì ngày mai, hôm nay chưa hoàn thành những bộ sách phù hợp, mai sẽ hoàn thành. Hôm nay còn cầu cành, mai sẽ nhẹ như bay. Hôm nay chưa thể phân luồng sẻ nhánh đúng đắn, mai sẽ đúng. Lương giáo viên hôm nay còn làm nghèo, mai người ta sẽ đổ xô vào ngành sư phạm. Hôm nay chất lượng giảng dạy còn thấp, mai đến phụ huynh cũng biết dạy con. Hôm nay chưa thể tư duy độc lập, mai sẽ có những phát minh. Hôm nay những định kiến vẫn còn, mai sẽ không cánh mà bay. Tất cả những gì còn là phế phẩm cắt bã của ngày hôm nay, rồi một ngày mai sẽ được đào thải và tái chế. Giáo dục là cái gốc của mọi vấn đề. Giáo dục phát triển kéo mọi thứ còn lại lên theo. Và có một điều mà chúng ta có thể thực hiện ngay, có thể thay đổi ngay bây giờ, đó là hãy gỡ bỏ kỳ thi tốt nghiệp. Hãy gỡ bỏ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông. Chương trình học vô bổ như thế nào giờ thì ai cũng rõ, và không một người nào lại muốn một kỳ thi khiên cưỡng lại quyết định số phận của mình, bởi khi đại học đã quá đủ. Khẩn thiết mà nói, các cao thực hiện quyết định này
sớm bao nhiêu thì càng có lợi bấy nhiêu. Không biết bao người đã nêu lên lợi ích về bỏ thi tốt nghiệp, lợi ích về sức khỏe của tất cả, lợi ích về kinh tế, dành tiền để mà đầu tư vào cơ sở vật chất, để trả lương, để bồi dưỡng cho giáo viên. Chúng ta chưa thể bỏ kỳ thi đại học nhưng có thể bỏ kỳ thi tốt nghiệp. Mục đích của hầu hết hiện nay vẫn là đỗ đại học. Vì vậy học sinh cần tập trung năng lượng để đối phó với chỉ một kỳ thi. Còn nếu vẫn thi tốt nghiệp thì sẽ thế nào? Thì ta lại tiếp tục dang dốc cánh tay hào phóng của mình để chào mừng kẻ ký sinh mang tên đối phó một lần nữa được tiếp tục phát huy sức mạnh, được hút hết sức sống của học sinh, và chúng ta lại tiếp tục ngu hóa dân thêm một bước cuối cùng. Chúng ta sáng suốt, chúng ta nhân từ, hãy đặt lên bút đầu tiên chấm phá một tia sáng lên thảm cảnh đen tối ở nơi đây. Hãy giải thoát cho sự bị động đang chảy khơi dưới đáy sông được ngóc đầu dậy. Hãy gạt bỏ tự ái, hãy nâng cao tự trọng mà làm với cái tâm của mình. Nhưng ai đứng cùng tôi? Chúng ta trông thấy những tiêu cực nhưng chúng ta không suy nghĩ tiêu cực, và chúng ta muốn mọi thứ trở nên tích cực hơn. Chúng ta hướng đến một tương lai tươi sáng. Khi đó trẻ em không có khái niệm giữa ngày đi học và ngày nghỉ học, bởi mỗi ngày đến trường là một ngày vui. Khi đó ở một cấp học tương đương trung học phổ thông bây giờ hoặc sớm hơn, ai cũng được tự do nghiên cứu tất cả những lĩnh vực ở chính môi trường mà họ đang học. Khi đó tình trạng phân ban sẽ không còn là chênh lệch, vì sẽ chẳng có ban nào hết. Khi đó sẽ chẳng còn ai học để đối phó mà đều học cho bản thân mình. Khi đó tất cả học sinh đều được theo đuổi đam mê một cách chủ động, nhưng kỳ thi đa dạng được tổ chức một cách chủ động, và những con người chủ động sẽ đến với nó để thể hiện bản thân, để chiến thắng, và danh tiếng của nhà trường, của dân tộc cũng lên cao, cao mãi như gió mùa thu. Nhưng ai đứng cùng tôi? Chúng ta không phải máy móc, chúng ta không phải cho lửa, chúng ta không phải loài ký sinh. Chúng ta là những con người độc lập. Sự tồn tại của chúng ta là độc lập trên cuộc đời này. Không có thứ gì có thể chặn ngón tay được sự tồn tại đó nếu chúng ta không cho phép. Không phải một kỳ thi, không phải một tờ giấy, không phải những phán xét từ trên cao, mà là chính chúng ta, những con người làm chủ tương lai của mình. Hãy bỏ lại rác rưởi sau lưng mà lao ra ngoài biển sao trước mắt. Đừng phí thời gian nữa. Không có gì quý hơn độc lập, tự do. Và tự do là khi tâm hồn được giải thoát. Chỉ có sự giải thoát cho chính bản thân mới có thể giải thoát cho tất cả. Tất cả vì một nền giáo dục khai phóng